hiên ngang khi cao ngất trời, áo xanh áo trắng hy sinh thầm lặng, chúng tôi cộng đồng dõi theo sẽ chiến thắng. Đà Nẵng ơi, truyền thống cha ông ý chí quật cường, thành phố tôi ơi, tổ quốc tôi ơi, chung sức đồng lòng vượt qua. Vâng, chắc hẳn quý vị sẽ cảm nhận được rằng âm nhạc và nghệ thuật luôn có sức kêu gọi và gắn kết đặc biệt. Ở những ngày gần đây thì nhiều ca khúc mới đã ra mắt, truyền đi thông điệp tích cực từ Đà Nẵng, kết nối sức mạnh cộng đồng. Còn với các nghệ sĩ, những người đã có sức lan tỏa, đã và đang làm nhiều việc ý nghĩa để ủng hộ tiếp sức trong cuộc chiến đẩy lùi COVID-19. Khi cả đất nước từ ban ngành đoàn thể tới mỗi cá nhân đều nỗ lực chung tay chống dịch, giới và nghệ sĩ cũng không thể đứng ngoài cuộc. Bằng ý thức trách nhiệm xã hội, họ đã kết nối lan tỏa những nghĩa cử tốt đẹp, đồng hành tích cực cùng chính phủ và Bộ Y tế trong cuộc chiến chống dịch. Bỗng một ngày Đà Nẵng có bao giông, hàng triệu trái tim nghiêng mình về bên ấy, chờ dậy bạch mai bay vào không ngần ngại. Cả nước đồng lòng chắc bao sẽ tan mau. Phương Thanh, một ca sĩ có sức ảnh hưởng của âm nhạc Việt, đã đồng cảm với bài thơ được phổ nhạc do người vợ hậu phương viết tặng chồng mình đang làm nhiệm vụ ở tuyến đầu chống dịch. Từ thành phố Hồ Chí Minh, chị quyết định tiếp lửa cho các y bác sĩ và các khán giả của mình. Chị kêu gọi mọi người hãy tự tin, mạnh mẽ và biết ơn những thiên thần áo trắng. Họ đã thầm lặng, giấu mặt nhưng chiến đấu ngày đêm, vì vậy hãy trân trọng. Tất cả cảm xúc này được nữ nghệ sĩ gửi gắm vào lời ca, tiếng hát. Anh có sở trên mạng một bài hát mà các bác sĩ bệnh viện xe Đà Nẵng đã hát, nên anh thấy quá là tại vì không có cái gì bằng tiếng nói của người trong cuộc, và ngay trong hoàn cảnh đó nó sẽ tình cảm và chính xác nhất. Phương Thanh cũng đã xin phép nhạc sĩ và nhà thơ để mình được hát lại bài hát đó, để cho gọi là ủng hộ. Phương Thanh cũng hát lại để chia sẻ với tinh thần với Đà Nẵng. Không dùng âm nhạc để kết nối, ca sĩ Quang Hào lại dùng sức ảnh hưởng của mình để kêu gọi các bạn bè, đồng nghiệp ủng hộ tuyến đầu chống dịch trên mạng xã hội. Chỉ trong mấy tuần đầu quyên góp, số tiền ca sĩ Quang Hào nhận được từ các nghệ sĩ, doanh nhân từ Bắc chí Nam lên tới 250 triệu đồng. Từ đây, nam ca sĩ đã mua sắm đồ bảo hộ, trang thiết bị, y tế để gửi vào các cơ sở cách ly, trung tâm y tế. Chiều đi sẽ là thì hôm nay thì Thương có một món quà nhỏ muốn chia sẻ với nhóm Minh Hào, đó là một cái thùng khẩu trang 95 cộng gì đây, của một mạnh thường quân, một người em trai quê Quảng Trị. Thì em giao cho anh Hào và anh Hào tự xử lý nha. Ok, cảm ơn em rất nhiều. Vắng trước đi anh ạ. Trong khi đó, nhạc sĩ Nam An lại chọn cách truyền cảm hứng khác. Kể từ khi bùng phát dịch, hình ảnh các y bác sĩ làm việc ngày đêm ở đầu chiến tuyến chống dịch được chia sẻ khiến nhiều người xúc động. Nhạc sĩ trẻ này cho biết anh không bỏ qua bất cứ thông tin nào về dịch bệnh, hình ảnh các y bác sĩ chống dịch, nhiều quyết sách đúng đắn của thành phố Đà Nẵng khiến anh nể phục, từ đó viết nên ca khúc Sau Màn Đêm Tối Tăm, Ánh Mặt Trời Sải Sáng. Ca khúc này thể hiện cái niềm tin mãnh liệt của cá nhân tôi, cũng như là đông đảo người dân thành phố Đà Nẵng vào việc là chúng ta sẽ kiên cường, sẽ chiến đấu một cách mãnh liệt với bệnh dịch để đi đến cái thắng lợi cuối cùng. Đây cũng là một cái tâm tư của tôi dành cho âm nhạc, và mong muốn rằng ca khúc này sẽ được lan tỏa để tăng thêm cái niềm tin cũng như cái nghị lực cho tất cả mọi người trong những ngày giông bão này. Anh chẳng lẽ nói, hãy biết lên.
Trên mặt trận tinh thần, các nghệ sĩ, ca sĩ luôn là những người đứng đầu hiệu triệu tinh thần đoàn kết, lan tỏa tinh thần yêu thương trong thời điểm dịch bệnh này. Những điều họ đang làm sẽ giúp những cán bộ y tế, những chiến sĩ bộ đội, công an thêm vững tâm nơi tiền tuyến chống dịch. Bao lời tạ ơn chân thành. Đà Nẵng cố lên, tôi yêu Đà Nẵng. Đà Nẵng ơi cố lên nhé. Đà Nẵng ơi, chúng ta hãy cùng nhau cố gắng để vượt qua dịch bệnh lần này nhé. Đà Nẵng cố lên. Đà Nẵng cố lên. Yêu Đà Nẵng rất nhiều. I love Đà Nẵng. Đà Nẵng tôi ơi, cố lên, cố lên. I love Đà Nẵng. Cố lên nha Đà Nẵng. Hãy cố lên, anh vượt qua đại dịch này. Cố lên Đà Nẵng. Đà Nẵng cố lên, tôi yêu Đà Nẵng. Cố lên Đà Nẵng ơi. I love you Đà Nẵng. Cố lên, cố lên. Đà Nẵng, cố lên. Cố lên Đà Nẵng ơi. I love you Đà Nẵng. Stay strong.